để tặng tất cả các tặng quý thầy cô và tất cả các bạn của trung học tổng hợp Ba Mươi Thuột. Nào giấu được những nụ cười hớn hở đến trong hồn, cơn nắng mới vừa qua, nhìn lên trời xanh ngắt áng mây xa, đường thơm ngát loài hương mùi cây cỏ. Buồn năm cũ như con thuyền bé nhỏ, căng buồm xong no gió sẽ ra khơi, ngẩn ngơ nhìn tờ lịch cuối cùng rơi, nhìn trên lá thấy mùa xuân rạng rỡ. Hãy ngừng lại hỡi muôn ngàn hơi thở để lắng nghe lời chúc tụng đầu năm. Chẳng còn đâu ngày đông cũ lạnh căng, lòng ngây ngất như bừng men rượu. Trong ánh mắt hoa đua chen sắc thắm, bước chân về quà nặng trĩu đôi vai, dù không nhiều cũng khiêm nhượng cảnh mai, cho vàng rực ngôi nhà sơn cửa mới. Nếu có biết hôm qua như sợi khói, làm mảnh vườn vun sới những hồn nhiên, thì hôm nay người hái nụ bình yên, lời mật ngọt hôn cây ngoài sân nắng. Mở lồng tre thả loài chim cánh trắng, sẽ bắt đầu đong sức lớn hai vai, bước chân dồn tràn ngập những lòng trai. Thôi năm cũ coi như tờ lá úa, gái hiểu điệu một mùa xuân muôn thuở, tuổi vừa thêm đôi má cũng ngẩn ngơ, ngát sen môi giọng nói ướp đầy thơ, và rất khẽ hương làn da suối mát. Ta muốn uống cả niềm vui ca hát, hay một đời chỉ biết đến rong chơi, sáng tinh mơ đùa tắm ánh mặt trời, chiều không vội muộn phiền trôi đi hết. Ngày đầu năm chúc người vui pháo Tết, đỏ nét son cười nụ cũng giòn tan, thoáng trong hồn sợi khói mới bay ngang, và trong mắt thủy tinh đều mơ ước. Nguyễn Cỏ Hồng, 11B2. Nguyễn Cỏ Hồng tức là Đỗ Phước Lộc, khi học lớp 11B2.